Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Mass Talk Live, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam, phát sóng vào lúc 8 giờ 30 phút sáng thứ hai hàng tuần. Và tôi là Mai Huyền. Như thường lệ, người đồng hành với tôi ngày hôm nay đó chính là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên gia phân tích cao cấp của công ty cổ phần chứng khoán Việt Nam. Dạ, xin chào anh Tuấn. Xin chào Huyền, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng, rất là vui khi lại được gặp lại anh trong cái bản tin của tuần này, tuần đầu tiên của tháng 12 và cũng là tháng cuối cùng của năm 2024. Thì trước khi chúng ta đưa đến những cái thông tin cho quý nhà đầu tư trong buổi bản tin ngày hôm nay, thì hãy cùng nhìn lại một chút về thị trường chung của VN Index tuần vừa qua. Thì VN Index vẫn đang duy trì được cái đà tăng và phục hồi khá tốt khi về lại mốc 1.250 điểm. Tuy nhiên thì cái tâm lý thận trọng vẫn đang còn hiện diện trên thị trường thông qua cái việc thanh khoản thị trường chưa có thực sự nổi trội, đúng không anh? Nhưng mà áp lực bán em thấy cũng đã giảm rõ rệt rồi. Ngoài ra thì một cái tín hiệu khá là tích cực đó là việc khối ngoại liên tiếp mua dòng trong thời gian gần đây thì cũng giúp cho triển vọng của VN Index chúng ta có phần lạc quan hơn, đúng không ạ? Thì đó là một vài những cái thông tin về thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta trong tuần vừa qua. Vậy thì có những cái diễn biến giao dịch ở các thị trường chứng khoán trọng điểm khác, anh Tuấn có thể giúp em chia sẻ cho quý nhà đầu tư được biết không ạ? Vâng, chắc chắn ạ. Trong tuần rồi chúng ta thấy là thị trường Việt Nam mình tăng khá là tốt, và gần như là không có bất kỳ một áp lực cái chốt lời nào nó gọi là cụ thể cả. Thì kết tuần thì chúng ta vẫn có VN là đóng cửa tại mức 1.250 điểm, mức tăng khoảng tầm 1,8%. Và diễn biến của Việt Nam chúng ta thấy là nó đang đồng thuận với gì diễn ra trên thế giới. Trong tuần rồi chúng ta có Mỹ thì có chỉ số là S&P 500 là cũng tăng hơn 1% và đang ở gọi là vùng đỉnh lịch sử. Một số thị trường chứng khoán khác trong khu vực châu Á nói chung đi thì cũng đang tăng khá là tốt. Ta có những câu chuyện ở ngoài lề bên cạnh như là kiểu Shanghai Composite này, chúng ta có Hang Seng này đều phục hồi khá là tốt so với mức giảm của tuần rồi. Trong thị trường châu Á thì chắc là câu chuyện của Hàn Quốc và Đài Loan là những câu chuyện nó gọi là ngoại lệ khi mà giảm lần lượt là 2,8% và 1,81% so với lại tuần trước. Thì bức tranh chung của tuần rồi chúng ta có một tuần không có quá nhiều thông tin gọi là xấu. Chúng ta cũng có những cái chỉ số kinh tế rất khá là tốt trong tuần rồi. Một số chỉ số chúng ta hãy kể tên như câu chuyện của Mỹ. Mặc dù là chúng ta có chỉ số PCE là chỉ số giá tiêu dùng cá nhân của Mỹ, nó tăng nhẹ so với gì chúng ta từng kỳ vọng đối với tháng 10. Nhưng mà trên thực tế thì thị trường hiện tại em đang không quá coi trọng câu chuyện là về lạm phát nữa. Lạm phát ở đây chúng ta vẫn thấy tính dai dẳng, nhưng thị trường đang bận tâm nhiều hơn vào những cái chính sách mới của chính quyền Trump hay là việc mà dàn nội các của mà tổng thống Trump họ đang đề cử. Thì đây là những cái yếu tố gọi là ảnh hưởng thị trường nhiều hơn trong tuần rồi. Và nhìn chung thì tuần rồi chúng ta có những cái tín hiệu khá là tốt. Dạ vâng. Theo những cái yếu tố mà anh vừa nói thì theo anh thì cái yếu tố nào đang dẫn dắt dòng tiền trên thế giới và có sức ảnh hưởng như thế nào tới thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta? Đối với thị trường chứng khoán Việt Nam trong tuần rồi thì chúng ta nghĩ là yếu tố về tỷ giá là yếu tố đầu tiên đi. Chúng ta có tỷ giá hạ nhiệt khá là gọi là tốt. Mặc dù chúng ta vẫn có ngân hàng nhà nước Việt Nam đưa ra thông tin về việc là bán giao ngay đối với đồng đô la. Nhưng mà trên thực tế thì theo như tôi biết thì bên phía ngân hàng nhà nước họ vẫn chưa có một cái giao dịch nào cụ thể cả. Tất cả các yếu tố còn lại về tỷ giá thì như tôi đã chia sẻ ở những tuần vừa qua thì nó sẽ phục vụ cho một câu chuyện là tỷ giá chúng ta sẽ hạ nhiệt dần về điểm cuối năm và có thể sẽ kéo dài qua năm sau nữa. Đó là yếu tố về tỷ giá của Việt Nam trong nước đi. Ngoài ra về mặt thế giới thì chúng ta vẫn có những cái dòng tiền nó vẫn đang tích cực. Chúng ta không thấy một cái dấu hiệu nào gọi là chốt lời cụ thể cả. Và hiệu ứng này hiệu ứng gọi là lan truyền giữa các thị trường với nhau. Và nó là hiệu ứng gọi là trong và ngoài, nội và ngoại. Thì kết hợp lại chúng ta cũng có đồng hồ khá là tốt và như là không có áp lực chốt lời nào cụ thể gọi là trên diện rộng. Dạ vâng. Vậy thì như anh cũng đã thấy thì tuần vừa rồi khối ngoại cũng đã quay trở lại mua dòng khoảng đâu đó khoảng hơn 1.100 tỷ, ngàn tỷ trên cả hai sàn. Thì anh có thể chia sẻ thêm về diễn biến giao dịch của nhóm các nhà đầu tư cũng như là các nhóm ngành đang nổi trội được không anh? Vâng, chắc chắn. Trong tuần rồi thì chắc là ngân hàng vẫn là nhóm gọi là outperform thị trường lớn nhất, đóng góp cho tổng đà tăng của thị trường là hơn 9 điểm. Thì trong tuần rồi VN chúng ta tăng khoảng tầm hơn 22 điểm đi, thì 1/3 hơn một nửa, gần một nửa là đến từ về nhóm ngân hàng rồi. Ngoài nhóm ngân hàng chúng ta vẫn có một số gọi là cổ phiếu gọi là nổi bật. Như nổi bật chúng ta có là FPT này. FPT chúng ta có một cổ phiếu gọi là dẫn dắt thị trường, tỷ trọng vốn hóa lớn nhất và đang gọi là giao dịch ở vùng đỉnh lịch sử, phải một cái tuần tăng khá là đẹp. Bên cạnh cổ phiếu như FPT chúng ta vẫn có một số câu chuyện ở ngoài lề một xíu, như câu chuyện của bảo hiểm. Chúng ta có Bảo Việt, chúng ta có bảo hiểm quân đội,
Thì cả hai cổ phiếu này đều tăng trần trong phiên ngày thứ 6 tuần rồi và đồng thời cải thiện được cái tâm lý gọi là giao dịch chung. Cũng như Huyền chia sẻ, chúng ta có khối ngoại là trở lại mua ròng trong tuần rồi. Giá trị mua ròng Tuấn có thể gọi là theo dõi được là rơi khoảng tầm hơn gần 1.000 tỷ gì đấy trong đối với hồ sơ trong tuần qua. Đúng ạ. Bên cạnh đó chúng ta vẫn có là nhóm nhà tổ chức trong nước là họ tiếp tục mua ròng. Nhưng bức tranh chung á, Tuấn sẽ lưu ý với thêm là về phía nhà đầu tư là về phía khối ngoại thì phần lớn giá trị giải ngân của khối ngoại trong tuần rồi á, nó đều tập trung cho cổ phiếu FPT. Giá trị giải ngân là hơn 1.200 tỷ trong tuần qua. Riêng về câu chuyện của nhà tư tổ chức trong nước á, mặc dù nhóm này vẫn mua ròng trong tuần rồi và nhằm đối trọng là câu chuyện là chúng ta có nhóm nhà tư cá nhân trong nước là bán ròng khá là lớn, khoảng tầm 2.000 tỷ. Thì riêng về nhóm tự doanh á, chúng ta có tự doanh là bán ròng hơn 200 tỷ gì đấy. Mà phần lớn giá trị đó đến từ các giao dịch thỏa thuận đối với cổ phiếu là VPBank. Dạ vâng. Vậy thì hiện tại thì như quay trở lại với thị trường đi, thì hiện tại thì VN Index đã tăng lại mốc 1.200 điểm rồi. Thì theo anh cái triển vọng của tuần này sẽ như thế nào và có thể sẽ xảy ra những cái diễn biến như thế nào cho quý nhà đầu tư được biết thêm được? Vâng. Trong tuần rồi thì tôi có chia sẻ về một câu chuyện là thị trường Việt Nam, đặc biệt là chỉ số VN, chúng ta đã có được cái mức hỗ trợ này khá là tốt tại vùng 1.220 điểm. Đối với tuần trước nữa chúng ta có là một đà tăng từ đáy kéo dài hơn 30 điểm, đóng cửa ở mức 1.228. Trong tuần rồi thì tôi đã đề cập đến câu chuyện là chúng ta sẽ có một đà tăng nữa, ít nhất là khi mà chúng ta tiệm cận là cái vùng kháng cự 1.240 điểm và từ đó chúng ta sẽ phải theo dõi. Nhưng trong thực tế trên tuần rồi chúng ta có một đà tăng khá là tốt, gần như không có áp lực chút lời nào hết. Và kết thúc tuần với việc chỉ số VN là đạt 1.210 điểm thì chứng tỏ một câu chuyện là chúng ta chưa có sự áp lực về mặt chốt lời cụ thể. Như Huyền có chia sẻ về những cái câu đầu tiên của chúng ta thì chúng ta có thanh khoản khá là thấp. Thanh khoản thể hiện qua việc là giá trị giao dịch bình quân trong tuần rồi chỉ đạt khoảng tầm 10.000 tỷ một phiên thôi, và đây mức khá là thấp và giảm bình quân khoảng tầm 17% so với tuần trước. Thì chúng ta có một tuần giao dịch mà gọi là tăng điểm đẹp đi, không có áp lực chốt lời, thanh khoản gì thấp, thì nó phản ánh được hai câu chuyện. Nhất là bên mua họ vẫn còn thận trọng, thế là mình mua cũng nhiều đấy nhưng mà chưa phải là quá tích cực. Nhưng mà ở phía người bán á, họ cũng chần chừ, tức là họ vẫn đó họ tin rằng ok đấy vừa khá là đáy rồi và họ đang giảm cái việc bán lại. Thì nhìn chung cái yếu tố này đang cân bằng với nhau. Thì tạo ra một câu chuyện là chúng ta thấy tuần rồi. Nhìn về diễn biến trong ngắn hạn, ít nhất là trong tuần này, thì tôi sẽ kỳ vọng rằng chúng ta sẽ có một số nhịp điều chỉnh gọi là nhỏ. Nó nhỏ ở đây chúng ta sẽ phải gọi là sau khi chúng ta buộc kháng cự, chúng ta sẽ phải có những phiên gọi là kiểm định là vùng kháng cự cũ. Thì vùng này sẽ kéo dài từ vùng 1.240 điểm đến 1.220 điểm, kéo dài 1.240 điểm. Thì đó là nhịp chỉnh đầu tiên mà chúng ta sẽ kỳ vọng. Ở đây chúng ta sẽ có thể là chúng ta sẽ phải theo dõi thêm một số cổ phiếu là tích cực. Thì chúng ta vẫn có nhóm ngân hàng, FPT và bán lẻ cũng như là bảo hiểm. Thì 4 nhóm cổ phiếu này được xem là nhóm cổ phiếu gọi là mang tính dẫn dắt đối với thị trường trong tuần qua. Và điều này nó sẽ cân bằng là cái áp lực mà phân hóa của nhóm bất động sản trong tuần rồi. Có như chúng ta, như quý nhà đầu tư thấy là trong tuần rồi chúng ta có rất nhiều câu chuyện bất động sản. Trước đó chúng ta có nhóm một sẽ gọi là lý thị trường đi, nhưng mà trong tuần vừa rồi thì nhóm bất động sản nó khá là phân hóa giữa các cổ phiếu đầu ngành, giữa các cổ phiếu như là Vinhome, Nam Long, Khang Điền hay là VRE. Thì sự phân hóa này được cân bằng bởi phần lớn các nhóm cổ phiếu còn lại trên thị trường. Một tín hiệu tích cực khác mà Tuấn hay chia sẻ với lại quý nhà đầu tư là câu chuyện mà đối với đà tăng của tuần qua chúng ta có độ rộng thị trường, độ rộng thị trường mà chúng ta có số lượng cổ phiếu niêm yết trên sàn HOSE đang giao dịch trên các ngưỡng gọi là ngưỡng hỗ trợ ngắn hạn, thể hiện qua đường là đường trung bình động 20 ngày. Thì cái số này ở trong tuần trước chỉ có khoảng tầm 30% thôi, thì trong tuần này nó tăng khoảng tầm 40-42% nữa rồi. Thì điều này phản ánh được câu chuyện là cái tín hiệu phân hóa giữa các nhóm ngành ở tuần rồi thì tuần qua đã được cải thiện khá nhiều, và trong tuần này chúng sẽ kỳ vọng được rằng thị trường sẽ tiếp tục phục hồi. Dạ vâng. Vậy thì trước khi kết thúc bản tin của tuần này thì em xin hỏi lại một chút thôi về cái tình trạng lạm phát như lúc nãy anh Tuấn đã nói ở lúc đầu chia sẻ. Thì nếu như cái tình trạng lạm phát vẫn dai dẳng như hiện tại thì liệu có ảnh hưởng đến cái quyết định hạ lãi suất của Fed trong tháng 12 này không anh? Cái câu hỏi này khá là thú vị. Chúng ta thấy chúng ta đang trong một cái giai đoạn mà tín hiệu vĩ mô chúng ta thay đổi hàng tuần. Đó là trong tuần này chúng ta nghĩ là ok bây giờ lạm phát đang cao hay là Fed sẽ không hạ lãi suất. Qua tuần sau chúng ta có thị trường lao động đang gọi là tăng, có thị trường lao động nó quá là nó kém khả quan đi, thì thấy là Fed họ sẽ hạ lãi suất. Thì
đó là cái diễn biến chung, nhưng mà xét mặt thực tế thì chúng ta có Fed đang đúng lộ trình của họ. Lộ trình của họ từ trong cái bản biên bản dự phóng kinh tế vào tháng 9 vừa qua, họ vẫn kỳ vọng là họ sẽ có khoảng tầm 2 lần hạ lãi suất, là tháng 11 nè, ở tháng 9 và tháng 12. Dạ. Ba lần đây là tháng 9, tháng 11 và tháng 12. Tháng 12 họ dự kiến từ ban đầu họ sẽ giảm khoảng tầm 25 điểm cơ bản. Về mặt thực tế thì tôi nghĩ là cái biến động của lạm phát hiện tại á, nó chưa thể thay đổi được cái bối cảnh toàn diện của một nền kinh tế, đặc biệt là các yếu tố, những cái factor bên trong cái việc trong cái rổ mà hàng hóa chúng ta tính CPI ấy. Thì cái yếu tố đầu tiên chúng ta sẽ kể đến khi chúng ta tính lại CPI hoặc là CPI tổng thể đi, là chúng ta bao gồm các yếu tố, các mặt hàng gọi là biến động như là thực phẩm và năng lượng, như kiểu dầu khí các thứ. Thì theo như hiện tại mà từ đầu năm hiện tại đến từ tháng 4 hiện tại đi, chúng ta có hiệu ứng giảm phát đến từ giá dầu giảm khá lớn trong giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 10 vừa qua. Nhưng mà cái giờ chúng ta cũng thấy là giá dầu thô của như dầu WTI và dầu Brent thì gần như là không thay đổi đáng kể trong tháng 11 và tháng 10. Thì điều này nó khi mà chúng ta so sánh với cùng kỳ năm trước á, nó không có sự gọi là giảm đáng kể, thành ra nó là ảnh hưởng lên cái cách tính chúng ta tính về CPI. Thì cái diễn biến dai dẳng của lạm phát chúng ta thấy được là nó sẽ thể hiện ở một số nền kinh tế lớn. Chúng ta có Mỹ là CPI là tăng nhẹ này, PCE tăng nhẹ này, có PCE cũng sẽ tăng nhẹ khoảng tầm 10 điểm 20 điểm cơ bản. Một số thị trường khác như là Nhật, Đức hoặc là khu vực đồng euro nói chung cũng đều có lạm phát là tăng nhẹ trong tháng 10, tháng 11. Và phần lớn đến từ cái ứng giảm phát của giá dầu nó đang kết thúc. Nhưng mà để mà nói về câu chuyện là Fed họ nhìn gì trong các việc đưa quyết định về việc cắt lãi suất á, thì nó sẽ nhìn rằng ok, bây giờ chúng ta có giá dầu nó đang chững lại đi, nhưng mà đâu đó trong khoảng thời gian từ quý 1 năm sau chúng ta sẽ có một cái vùng giá khá là hấp dẫn đối với giá dầu. Tại vì trong quý 1 2023, quý 1 2024 chúng ta giá dầu tăng khá là mạnh ở hiện đấy. Thì qua quý 1 2025 chúng ta sẽ có hiệu ứng so sánh với nền cao, thì câu chuyện lạm phát chúng ta sẽ tiếp tục sẽ giảm thôi. Cái yếu tố khác về câu chuyện thanh khoản hay là về câu chuyện kinh tế của Mỹ hoặc là những nền kinh tế khác thì về cái xu hướng giảm phát là vẫn đang tồn tại và vẫn chưa có yếu tố gì nào gọi là cụ thể để mà thay đổi cái cục diện này cả. Thì tôi vẫn nghĩ là Fed họ sẽ hạ lãi suất 25 điểm cơ bản trong tháng 12 sắp tới. Về mặt pricing, về dựa của các nhà giao dịch nói chung á, thì tôi có xem một cái chỉ số là của CME FedWatch, họ vẫn đang định giá đó khoảng tầm 60% xác suất là Fed hạ lãi suất trong tháng 12 thôi, và vẫn chưa có yếu tố nào gọi là thay đổi được cả. Trong tuần này có thể Tuấn sẽ gọi là khuyến nghị các nhà đầu tư nên theo dõi một chỉ số rất là hay của Mỹ, đó là chuyện về thị trường lao động. Trong tuần này chúng ta sẽ có một báo cáo về số lượng việc làm tạo mới trong các nhóm ngành phi nông nghiệp, non-farm payroll, hay là câu chuyện về tỷ lệ thất nghiệp. Thì trong giai đoạn mà tháng 8 tháng 9 á, chúng ta có rất nhiều yếu tố tiêu cực, đúng không ạ? Về câu chuyện là chúng ta sẽ sợ là Mỹ sẽ suy thoái, tại vì hay một số cái chỉ số như kiểu Sunru hay là Machiveru. Nhưng mà hiện tại cái câu chuyện nó đang gọi là phai mờ đi rồi. Hoặc bình diện chung tôi nghĩ chúng ta sẽ phải quan trọng hơn câu chuyện về 2025 là Fed họ sẽ hạ lãi suất bao nhiêu. Câu chuyện lãi suất dài hạn của Mỹ nó đang nằm ở câu chuyện là từ 2,9% đến 3% dài hạn. Thì Brazil hiện tại đang cho thấy khoảng tầm chỉ có tầm 2 lần cắt lãi suất năm 2025 mà thôi. Và dù nó không nhiều nhưng nó đủ để cho tạo ra chúng ta những cái dư địa tiềm tàng trong việc chúng ta ở phía Việt Nam chúng ta hay là hạ lãi suất và tăng những cái yếu tố như tăng trưởng tín dụng này, chúng ta hãy hạ lãi suất để mà hỗ trợ nền kinh tế này. Đấy, cái yếu tố khá là tốt về mặt 2025. Dạ vâng. Rất là cảm ơn anh Tuấn đã chia sẻ cho em cũng như là quý nhà đầu tư được biết thêm những cái thông tin rất là hữu ích và kịp thời trong cái giai đoạn thị trường đang biến động như thế này. Thì chắc chắn là cũng đã giúp cho rất là nhiều nhà đầu tư đã có cái quyết định đầu tư cho cái danh mục của mình rồi. Thì đến đây thì thời lượng bản tin của chương trình Mass Talk Live đã kết thúc. Quý nhà đầu tư đừng quên bấm đăng ký kênh cũng như là mở chuông để nhận được những thông tin mới nhất của chúng tôi. Thanh Huyền cùng Đồng Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.